Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Ở cuối tập 7, sau khi đánh bại Hoa Tông và hấp thu hết tinh thần lực của tên đó, Lâm Động đã lập tức tìm một nơi để tu luyện. Và sau đó, nhờ có tinh thần lực dồi dào, Lâm Động đã thành công mở ra bản mệnh linh phù thứ 5 và bước vào cấp bậc linh phù sư. Ngay sau khi đột phá, Lâm Động cũng liền lấy ra viên vạn thú quả thứ 2 và hấp thu nó. Ngồi ở giữa sa mạc rộng lớn, Lâm Động hai tay dang rộng, viên vạn thú quả có màu đỏ chói lọi cũng được hắn bắt đầu luyện hóa. Rất nhanh, từng luồng nguyên lực mạnh mẽ cũng không ngừng tỏa ra hòa quyện vào luồng tiên huyết đỏ rực. Cơ thể Lâm Động theo thời gian cũng dần xảy ra biến hóa. Chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi, một luồng nguyên lực khủng bố từ trong nội thể Lâm Động bạo phát đã khiến nơi đây rung chuyển liên hồi. Lúc này, Lâm Động đang bước vào thời khắc quan trọng nhất, đó chính là đột phá đồng lôi thể tới cảnh giới ngọc lôi thể. Thế nhưng, cũng trong lúc này, ở cách đó không xa, Hoa Cốt, cha của Hoa Tông, sau khi cảm nhận được ba động, cũng liền thi triển một loại pháp môn và huyễn ra một ảo cảnh. Sau đó, hắn ta lập tức lao tới vị trí Lâm Động đang tu luyện. Lần này, hắn ta quyết phải trả thù cho con trai. Thế nhưng, khi Hoa Cốt gần tới nơi Tiểu Điêu cùng Tiểu Viêm cũng đã phát hiện ra một chuyện không ổn. Ngay lập tức, Tiểu Viêm gầm lên, chỉ trong tích tắc, nó đã hóa khổng lồ, một đạo lôi điện cũng lập tức đánh thẳng về phía tên kia. Ở phía bên kia, tên áo đen lập tức đã huyễn hóa ra một thanh chiến kích. Ngay sau đó cũng đánh bay đi đòn công kích của Tiểu Viêm. Không dừng lại, một đạo công kích khác cũng đánh thẳng về phía Lâm Động. Thế nhưng ở đó vẫn còn có Tiểu Điêu, chỉ một cái hất nhẹ, Tiểu Điêu đã đập bay đòn công kích tới từ tên kia, khiến hắn ta ngạc nhiên vô cùng. Thế nhưng không chỉ có Tiểu Điêu, lúc này Tiểu Viêm nhân cơ hội đó, hai cánh của nó dang rộng, sau đó cũng lao thẳng về phía của Hoa Cốt. Hiểu được suy nghĩ nguy hiểm của Tiểu Điêu cùng với Tiểu Viêm, lấy Hoa Cốt làm trung tâm, những dòng khí mang hơi thở lạnh lẽo tạo thành một vòng tròn cũng lập tức đánh về phía Tiểu Viêm. Bị một đòn này, thân thể Tiểu Viêm trực tiếp bị chấn bay xuống mặt đất. Không dừng lại ở đó, trên tay Hoa Cốt, một thanh cốt mâu cũng nhanh chóng đánh tới người Tiểu Điêu. Trong lúc đối diện với cốt mâu kia, Tiểu Điêu định dùng ra toàn bộ thực lực của mình để chống đỡ, thì đột nhiên năng lượng trong nội thể của nó liền biến mất. Cũng bởi vậy, Tiểu Điêu phải đối mặt với mối nguy hiểm chí mạng. Thế nhưng, đúng vào thời khắc này, Lâm Động cũng đột phá thành công. Từ vị trí hắn ngồi, một luồng nguyên lực mạnh mẽ tỏa ra. Ngay sau đó, Lâm Động cầm trên tay Thiên Lân cổ kích, lao thẳng tới cốt mâu kia ứng chiến. Trong khoảnh khắc va chạm, từng luồng kinh khí lan ra như sóng lớn, ngay đến cả không khí xung quanh cũng đều bị chấn động đến mức nổ tung. Tiểu Điêu đứng ngay cạnh đó cũng liền bị chấn bay ra xa. Rất may, Lâm Động đã đỡ được nó. Và rồi sau đó, đứng đối diện với Hoa Cốt, sau vài lần võ mồm qua lại, hai người đã liền lao vào nhau chiến đấu. Ở phía Hoa Cốt, một đòn diệt hồn cốt đẳng cũng đánh thẳng về phía Lâm Động. Ngược lại, đối một đòn kia, Lâm Động liền thi triển ra ma viên biến. Cùng với đó, Thiên Lân kích pháp, nộ mãng kích cũng đánh thẳng về phía tên kia. Khi hai đòn công kích va chạm, tiếng nổ lớn trong nháy mắt khuếch tán ra, mặt đất lại thêm một lần rung chuyển. Thế nhưng, đại chiến cũng chưa có kết thúc. Sau một hồi chiến đấu ác liệt, Lâm Động rốt cuộc cũng phải thi triển ra toàn lực của mình. Từ trên không trung, Lâm Động gầm lên, một hư ảnh kim long khổng lồ tỏa ra, hơi thở cuồng bạo lập tức đánh thẳng tới người của Hoa Cốt. Khi hai bên va chạm, một vụ nổ kinh thiên động địa vang lên, mặt đất lúc này như chao đảo, bất kỳ ai đứng gần cũng không thể chịu nổi. Thế nhưng, khi đòn công kích kia biến mất, thân thể Lâm Động sau đó cũng rơi thẳng xuống mặt đất. Ở phía dưới, Tiểu Điêu và Tiểu Viêm cũng kinh ngạc vô cùng, thật không ngờ Lâm Động có thể thi triển ra thực lực như vậy. Còn ở trên bầu trời, Hoa Cốt vẫn ở đó. Thế nhưng, từng giây trôi đi, bộ cốt giáp bao bọc thân thể hắn cũng dần vỡ nát. Thân thể hắn ta vì thế cũng bị chấn bay lại mấy chục mét rồi mới phun ra một ngụm máu. Đối diện với Lâm Động, Hoa Cốt hắn ta không thể làm gì được nữa. Cuối cùng, hắn ta cắm đầu cắm cổ bỏ chạy về phía thành Đại Khôi. Còn Lâm Động, sau khi đánh cho Hoa Cốt phải chạy mất mật, hắn ta cũng liền cùng với hai người đồng hành của mình nhanh chóng rời đi khỏi nơi này, tránh gặp phải phiền phức. Rất nhanh, chỉ trong thời gian ngắn, Lâm Động cùng với Tiểu Điêu và Tiểu Viêm cũng đã tới nơi mình cần. Trước mắt bọn họ chính là Đại Hoang Cổ Bi, một tòa thành rộng lớn. Đến đây thì hết tập 8/3 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.